uống đây, cốc để uống đây. Thằng mới nó về, nó bán lại cho cái thằng cũ nó về. Bán lại cho thằng mới. Mua con này mà đi này. Con này mà đi này. Mà mùa sen ấy, nhưng mà cái hồ này không có, hoặc là người ta ngắt rồi. Đang là mùa Sen đẹp thế. Có vịt nữa kìa. Kia có nhà nuôi vịt kìa. Đang mùa sen mà. Đây như kiểu là đây là người ta cắt ra ấy. Chưa? Người ta cắt hết rồi. Cắt hết rồi á? Cắt hết để bán rồi. Không, vừa nãy đi chợ không thấy người ta bán đầy sen. Hồ sen bây giờ hiếm lắm này. Đẹp. Gương sen. Sen. Cái này gọi là gương sen. Gương sen. Hoa sen đây. Chưa nở. Nụ sen đây. Trình đẹp lắm phết. Kinh tế. Kinh tế một xăng ngon. Đẹp. Các bạn ơi, bé Mai không uống trà sữa nhưng mà lại trách mình là không chịu được bé Mai đi uống trà sữa các bạn ạ. Ôi trời ơi. Bé Mai phải vào quán bia các bạn ạ. Cho vào quán bia mới chuẩn. Xin chào mọi người. Có một khán giả nói rằng họ thích ngắm nhìn cái cảnh đồng quê của mình, cho nên là mình sẽ quay cánh đồng. Một khán giả thường xuyên donate cho kênh của mình, đó là anh Phát Hồ. Hôm nay mình sẽ quay cái khu vực mà cánh đồng quê mình nhé. Đây là hình ảnh đường dây điện cao thế, những cái cột điện cao thế 250 kV thì phải. Cái đường dây này thì nó có từ lâu lắm rồi, chắc từ khi mình sinh ra đời đã có rồi, chạy dọc Bắc Nam. Đường dây này thì mình nhớ là cái hồi đấy làm ra được cái đường dây điện này phải nói là kỳ tích các bạn. Hôm nay lần đầu tiên mình ra ngoài cánh đồng mình ngồi như này. Cái khu vực này ngày xưa là vườn nhãn rất là mát. Hồi trẻ con ấy mình hay ra đây chơi. Ngày bé ấy, thì như là mình ấy, thì rất là sợ ra ngoài đồng các bạn ạ. Ra ngoài đồng như này thì ngày xưa mình hay kiểu ra ngoài này làm cỏ ấy. Đấy, làm cỏ, ví dụ mẹ giao cho là trong một buổi chiều làm xong một luống thì về. Đấy, như thế giao khoán thế rất là thích, làm sẽ hăng say hơn. Đấy, còn nếu như mà không giao thì cứ cả buổi chiều là cứ ngồi vất vưởng thôi các bạn. Ngồi vất vưởng làm được bao nhiêu thì làm. Nói chung là ra ngoài đồng rất là chán. Và mỗi lần mà trời mưa ấy, sau những cái trận mưa rồi phải ra ngoài đồng để làm cỏ như vậy mình rất là sợ. Bởi vì mưa xong các bạn hình dung là những con giun ở dưới đất nó sẽ chui lên các bạn. Nó chui lên rất là nhiều và ra ngoài cánh đồng làm cỏ mình rất là sợ. Mình rất là sợ giun. Mình rất là sợ những con vật không có chân, bò uốn éo kiểu sâu, giun, rắn, rết các thứ rất là ghê. Thực tế thì đi làm đồng như thế thì cứ đi thôi, chứ còn thực tế để mà nói là sau này ấy, mình thấy là hiệu quả làm ruộng nó không được cao các bạn. Thu nhập kiếm được từ cái việc làm ruộng này ấy, nó rất là thấp. Nó không bỏ các bạn, không bằng đi làm thuê. Đấy, chi bằng là nếu như mà mẹ mình chẳng hạn đi làm thuê tầm 10 năm đấy, sẽ bằng đi làm ruộng tầm 30-40 năm các bạn ạ. Đi làm ruộng nó rất là bấp bênh và thu nhập nó rất là thấp các bạn nhé. Và gần như là được đồng nào thì xào đồng lấy hết các bạn. Không có để ra được. Cái công việc làm ruộng là như thế. Chỉ có một số ít những người mà làm giỏi ấy, thì người ta còn để ra được tiền thôi. Còn đa phần nhé, đại đa số là sẽ chỉ đủ ăn thôi các bạn. Đấy. Muốn có đồng để ra ấy, ví dụ như là lo cho con cái ăn học đại học thì phải đi làm thuê các bạn. Chính vì đi làm ruộng bao nhiêu năm ấy mà nhà vẫn nghèo. Đấy. Cho nên là mình lấy đó làm cái động lực để mà học, để mà có một công việc ở trên Hà Nội.
cố gắng là thoát ra khỏi cảnh đồng ruộng. Đây quê mình còn làm về hoa màu, về trồng các cái cây cối, ăn quả các thứ thì còn kiếm được hơn, chứ còn như cái vùng mà đồng chiêm đồng trũng mà trồng lúa các bạn thì thu nhập người ta còn kém như nào, đúng không? Người ta trồng lúa thì người ta chỉ có vụ mùa thôi, đi cấy rồi đi thu hoạch, đi gặt lúa thôi. Còn đâu là cái thời gian mà xen ra giữa hai cái công đoạn đó nó rất là lâu các bạn, mấy tháng trời. Người ta sẽ phải đi kiếm những công việc làm thuê khác, thế thì mới đủ sống. Còn dân quê mình thì ngày xưa ấy, đa phần là gắn bó với đồng ruộng thôi, chứ không đi làm thuê mấy. Thời gian gần đây thì bắt đầu đi làm thuê nhiều và đi làm các công việc khác nhiều. Đến cái thời kỳ lứa tuổi của bọn mình ấy, lứa tuổi mà 9X này, thì đi học và có nghề có nghiệp thì cũng khác dần đi. Đấy, cánh đồng mà có những cái cây cối nhiều ấy, nó rất là mát. Chứ còn nếu mà trời nắng như này ấy, trời nó oi nắng như này mà chúng ta ngồi những chỗ mà sân bê tông cái thứ thì rất là kinh khủng, đúng không? Trên Hà Nội chẳng hạn. Cho nên là cái cảnh mà có hồ, có kênh rạch, có cây cối như này mình vẫn rất là thích các bạn ạ. Cái hồi mà mình mua ô tô ấy, thì khi mình nói là mình sắp mua ô tô ấy, thì kể cả những người nhà của mình, các chị của mình, rồi kể bố mẹ mình cũng không có tin là mình mua được ô tô các bạn ạ. Đấy, bởi vì là suốt bao nhiêu năm trước đó, 3-4 năm trước đó mình đi làm mình cũng chẳng có để ra được mấy. Đùng một cái khoảng 3-4 năm sau tự dưng mình bảo mua ô tô, thì các bạn hình dung là nó rất là kỳ lạ. Đấy, và không ai người ta tin nó sự thật. Lúc đó thì chắc chắn là người ta sẽ kháo nhau rằng là thằng này buôn lậu hoặc là làm gì vi phạm pháp luật, kiểu dạng như là tự dưng mà thấy kiếm được nhiều tiền ấy, tích được nhiều tiền, người ta nghĩ là mình phải kiếm đồng tiền nó có sợ là bị vi phạm pháp luật. Nhất là người ở quê người ta hay sợ như thế. Tuy nhiên thì thực tế thì đồng lương của mình rất là thấp các bạn, có hơn chục triệu, cũng như là bao người ở quê mình thôi. Người ở quê mình đi làm có những cái giai đoạn người ta đi làm một tháng 15-20 triệu là bình thường các bạn. Ta đi ghép cây ghép cối này, người ta một ngày công của người ta cũng 500-600 nghìn các bạn. Trong khi thì mình đồng lương mình chỉ có hơn chục triệu, tại sao mình lại tích lũy được 500 triệu? Đó là cái thứ mà cha mẹ mình rồi người thân mình không ai dạy mình các bạn. Không ai dạy mình, và mình là người tự đi tìm kiếm con đường đó. Hôm nay mình có đọc một bài báo nhé, về việc tiết kiệm của một người Nhật Bản các bạn. Có một bà cụ người Nhật Bản, bà ấy tiêu với số tiền là mỗi một ngày là hơn 150.000 thôi. Ở bên Nhật thì số tiền đó tiêu như vậy là nó thuộc loại rất là thấp các bạn. Một suất cơm ở bên Nhật thì nó đã rơi vào khoảng hơn 100.000 rồi. Trong khi bà cụ thì chỉ tiêu 150.000 ở bên đó thì như thế là rất là thấp. Và người ta tìm đến bà để phỏng vấn về cái việc là tại sao bà lại có thể sinh hoạt được với cái số tiền đó. Thì mình lại chợt nhớ tới bản thân mình. Cách đây vài năm mình đã từng tiêu những cái khoản tiền rất là thấp tương tự như vậy các bạn. Nếu như mà tính ra chính xác một số tiền mình tiêu hàng tháng, kể cả thuê trọ nhé, thì nó cũng rất là thấp. Thuê trọ mình tốn tầm không đến 30.000 một ngày, cả điện nước lẫn tiền trọ. Mình ở những cái phòng trọ rất là rẻ, 600-700 nghìn thôi. Đấy, thì một tháng cả điện nước không đến 30.000 các bạn. Rồi thêm tiền ăn. Đấy, tiền ăn uống thì mình chỉ mất tiền ăn sáng khoảng 10.000. Thế là hết khoảng 40.000 này, cộng thêm 20.000. Đấy, tiền thức ăn nấu cơm buổi tối. Cứ cho là 70.000 đi. Đấy, thì một tháng mình hết khoảng hơn 2 triệu. Xông xênh lắm thì 2,5 triệu. Đó, chính vì vậy là một tháng mình luôn luôn để ra được khoảng 10 triệu một tháng. Đấy, cả vào cái việc làm thêm các bạn. Đấy, là mình cứ đều đặn như vậy 10 triệu một tháng, và
cứ năm này qua năm khác. Năm đầu tiên thì mình tích được hơn 100 triệu. Năm thứ hai thì mình lại thêm được cái tiền gửi ngân hàng nữa. Thành ra là năm thứ hai mình để ra nhiều hơn các bạn nhé. Và dồn đến năm thứ ba thì mình đã có được khoảng 400 triệu. Năm đầu tiên rõ ràng chỉ được khoảng hơn 100 triệu một chút xíu thôi. Tuy nhiên thì đến cái năm thứ ba, thứ tư, thứ năm ấy nó cộng hưởng lên nó rất là mạnh các bạn ạ. Mình có thêm coi như là vừa tiền gửi lãi ngân hàng nhé. Đấy, vừa coi như là cộng dồn lên qua các năm ấy các bạn, nó lên rất là nhanh. Ví dụ năm đầu tiên có 100 triệu gửi ngân hàng thì có đâu đó gần chục triệu tiền lãi. Đấy, qua năm thứ hai rồi năm thứ ba là có hơn 20 triệu tiền lãi. Năm thứ tư là có tới hơn 30 triệu đến 40 triệu tiền lãi. Đấy, nó cộng hưởng lên rồi cộng thêm cái việc là các bạn được tăng lương ấy. Đấy, thì nó dồn lên rất là nhanh. Nếu như các bạn kiên trì làm điều đó trong khoảng 5 đến 10 năm ấy, thì số tiền bạn để ra được nó sẽ gấp vài lần số tiền mà thực tế mà bạn không tiết kiệm, không gửi ngân hàng, không đầu tư. Mình thấy người Nhật thì có rất nhiều bài báo nói về cái triết lý sống tối giản, sống tiết kiệm đó. Tuy nhiên thì người Việt Nam chúng ta thì mình thấy đa phần là sống khá là phóng túng, khá là hưởng thụ. Hôm nọ có câu chuyện một anh chàng xuất khẩu lao động người Việt ấy sang bên Nhật, thấy cái ô tô của ông kia đẹp quá thì bắt đầu mới nghịch vẽ một cái hình trái tim lên cái mui xe, vẽ bằng ngón tay này các bạn. Vẽ những cái lớp bụi của chiếc xe ấy. Đấy. Và sau đó thì người ta phát hiện ra và người ta check camera ấy. Người ta bắt đền và kiểu như chi phí bồi thường gì nữa ấy. Đâu đó là hơn 100 triệu. Sau đó thì xin xỏ mãi, người ta mới giảm cho là còn 60 triệu. Người Nhật người ta rất là rõ ràng các bạn. Đồ không phải của mình đừng có động vào. Rồi kể cả cây cối, hoa quả người ta có để sai chĩu cảnh luôn. Người ta không ăn. Nhưng mà người Việt đi qua ấy, mà thích ấy, mà xin ấy, tuy rằng người ta cho nhưng mà ngày hôm sau người ta chặt đi. Vì người ta sợ là các bạn ăn hoa quả đó vào, các bạn bị làm sao ấy thì các bạn sẽ kiện người ta. Đấy. Pháp luật bên họ rất là nghiêm. Sau khi mà mình chia sẻ những cái việc mình tiết kiệm như vậy, kiên trì tích lũy như vậy lên cộng đồng mạng thì có khá nhiều người đồng tình. Có thể nói là họ kinh ngạc. Họ có gì đó họ không thể ngờ được là chỉ với việc là tiết kiệm đơn giản như vậy mà lại có thể tích lũy được cái số tiền mà rất là lớn so với mức thu nhập. Đối với nhiều người thu nhập cao ấy, cái việc mà họ tích được 500 triệu là hết sức bình thường. Tuy nhiên thì đối với những người mà thu nhập chỉ có loanh quanh 10 triệu như mình ấy, tích được số tiền đó nó là rất là lớn các bạn nhé. Và thực sự là không nhiều người làm được điều đó. Tuy nhiên thì vẫn có những người ta vào người ta chê cười cái cách sống này. Họ nói rằng là họ tìm cách tăng thu nhập thay vì là cố gắng tiết kiệm như mình. Thì đó là lựa chọn của họ thôi. Còn đối với mình ấy, thì mình lại có suy nghĩ khác. Đó là khi mà mình đã có được cái nền tảng biết tiết kiệm rồi ấy, thì khi mà mình thu nhập 10 triệu, mình để ra được 500 triệu. Đến khi mà mình thu nhập mà 20-30 triệu thì có phải là mình sẽ để ra được 1 tỷ đến 1,5 tỷ không các bạn? Đó là cái tư duy của mình. Nghĩa là khi mình có nền tảng tiết kiệm rồi, khi mình có thể tích được số tiền lớn từ cái mức thu nhập thấp, thì sau đó khi mình đã tăng thu nhập lên ấy, mình có thể tích lũy được số tiền lớn lên, nó không khó các bạn. Nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều so với những người mà họ cố gắng họ kiếm nhiều tiền lên mà không cần quan tâm đến việc tiết kiệm. Bây giờ mình cứ cho là họ cố gắng họ kiếm được lên đến 20 triệu một tháng đi. Tuy nhiên ấy, khi mà đột nhiên mức chi tiêu của họ đang là 10 đến 15 triệu một tháng, rồi họ để ra được 5 triệu một tháng. Nhưng mà đến khi họ đột nhiên họ bị thất nghiệp, những người đó bị thất nghiệp thì sao các bạn? Cuộc sống của họ sẽ lâm vào cái tình trạng khó khăn ngay lập tức. Đấy. Rồi số tiền mà họ tích lũy được trong suốt bao nhiêu năm ấy, có thể là họ sẽ phung phí, sẽ lại tiêu hết trong vòng chỉ có 1-2 năm thôi. Đó. Còn nếu như mà mình đã duy trì được cái nền tảng mình tiết kiệm
từ sớm. Thì kể cả khi mình gặp khó khăn trong cái công việc, mình thất nghiệp, mình không có nguồn thu nhập, thì mình cũng trải qua nó cũng đơn giản hơn rất là nhiều. Ví dụ như là người như mình đi, gặp những cái tình trạng kiểu như là dịch Covid chẳng hạn. Đấy. Thì kể cả mình ở nhà chơi có đến hàng 1-2 năm cũng chẳng vấn đề gì các bạn. Nó không có ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống. Hoặc thậm chí bây giờ mình đang nghỉ việc được gần 2 tháng rồi, nhưng mà mình cảm thấy chẳng vấn đề gì các bạn. Tạm thời mình chỉ là mình thiếu đi cái nguồn thu nhập như trước thôi. Tuy nhiên thì mình lại đỡ được cái khoản là xăng xe, đỡ được khá nhiều tiền xăng xe và chi phí lên Hà Nội. Rồi chưa kể là mình đi làm như vậy cũng mệt mỏi, áp lực, mệt mỏi. Rồi lâu ngày nó sinh ra bệnh. Hôm nào đốt không đốt, đốt đúng vào cái hôm mình ra cánh đồng và quay vlog các bạn. Khói ti, không thể nói chuyện được. Đúng là cuối hướng gió luôn nhé. Có điên không các bạn? Khói quá trời luôn. Không khói nhiều đâu nhưng mà nó làm kiểu như là nó làm mất oxy các bạn. Nó có hơi khói mình rất là khó thở. Mình sẽ phải đi về. Khi mà nhu cầu chi tiêu của mình không lớn các bạn, thì mình cảm thấy cái việc kiếm tiền nó nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Nó ít áp lực đi các bạn. Chứ bây giờ đều đặn mỗi tháng các bạn phải tốn 10 đến 15 triệu. Thì tối thiểu các bạn phải kiếm được 20 đến 25 triệu, đúng không? Cho nên là mình cho rằng cái việc tiết kiệm nó là rất cần thiết các bạn nhé. Cánh đồng như này thì mùa hè nó sẽ mát. Tuy nhiên thì mùa đông cái hướng này nó là hướng Bắc các bạn. Cho nên gió nó sẽ rất là lạnh. Còn các bạn thì sao? Các bạn nghĩ như nào về cái việc tiết kiệm? Các bạn đã suy nghĩ lại về cái vấn đề tiết kiệm hay chưa? Hay các bạn vẫn chi tiêu phung phí, chi tiêu hưởng thụ ngay từ khi còn trẻ các bạn? Mình thì mình chọn con đường tiết kiệm các bạn nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe chia sẻ của Văn Sáng. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.